Mời quý vị các bạn cùng đến với trận thi đấu vật nữ hạng 55 kg trong khuôn khổ thi đấu giải vòng loại giải vật dân tộc Hà Nội mở rộng Cúp Phùng Hưng 2024. Các trận thi đấu diễn ra tại nhà thi đấu thể dục thể thao thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội. Trên đây quý vị các bạn là Nguyễn Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa ra sân trong trang phục đỏ. Đối thủ của Mỹ Dung ở trận đấu này là Nguyễn Hà Phương của Phúc Thọ ra sân trong trang phục xanh. Hà Phương là một tuyển thủ vật nữ quốc gia, chúng ta là một kiện tướng vật nữ quốc gia, đã từng nhiều năm là thành viên của đội tuyển vật nữ quốc gia, giành rất nhiều các giải thưởng danh giá như SEA Games hoặc các giải trẻ của châu Á. Hiện nay thì Hà Phương đã không còn thi đấu tập luyện, thi đấu chuyên nghiệp, đã xây dựng gia đình và đã có một nghề nghiệp riêng. Đây là một giải đấu lên với lòng đam mê môn vật, thì Hà Phương đã tham gia giải đấu này vì đã rất nhiều năm không còn tập luyện chuyên nghiệp. Tuy nhiên thì Hà Phương chúng ta vẫn xuất hiện trên một số mặt sân sới và hội làng. Nói về nữ đô trẻ Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa, Lê Thị Mỹ Dung của chúng ta cũng đã giành được khá nhiều thành tích, và đặc biệt là trên sân sới vật dân tộc Hà Nội mở rộng Cúp Phùng Hưng lần 2024 là lần thứ 3 rồi. Mỹ Dung, theo những quan sát của tôi từ những ngày đầu Cúp Phùng Hưng thi đấu, thì Mỹ Dung đã thi đấu 3 lần gần nhất. Lần đầu tiên này Mỹ Dung đều có mặt và giành được những giải thưởng, cũng đã từng giành được huy chương vàng tại Cúp Phùng Hưng rồi. Giải vật trẻ câu lạc bộ hồi 2023 cũng diễn ra tại quê hương Thanh Hóa của mình, thì Lê Thị Mỹ Dung cũng giành được những thành tích đáng kể. Có rất nhiều giải đấu diễn ra trên đất xứ Thanh. Giải vật nữ bãi biển cũng diễn ra tại bãi biển Sầm Sơn, thì các nữ vận động viên Thanh Hóa, trong đó có Lê Thị Mỹ Dung của chúng ta, một nữ đô trẻ xinh đẹp và rất tài năng của vật nữ Thanh Hóa nói riêng và vật nữ Việt Nam nói chung. Với kinh nghiệm và đẳng cấp thì thi đấu thì Hà Phương của Phúc Thọ rõ ràng là được đánh giá cao hơn rất nhiều. Hà Phương là một kiện tướng vật nữ quốc gia với đẳng cấp đã được khẳng định qua nhiều năm thi đấu với những thành tích ấn tượng cùng đội tuyển vật nữ quốc gia. Nhưng hiện nay thì đã lâu rồi, chúng tôi đã nói là đã lâu rồi thì Hà Phương không còn tập luyện chuyên nghiệp và cũng đã qua rồi thời đỉnh cao, đã có tuổi, đã có phần tuổi tác và đã xây dựng gia đình, thì không thể liệu Hà Phương có thể đánh bại được người đàn em của mình, Lê Thị Mỹ Dung của đội tuyển vật nữ Thanh Hóa ở trận đối đầu này không? Lê Thị Mỹ Dung tuy chưa có nhiều kinh nghiệm thi đấu quốc tế, nhưng kinh nghiệm thi đấu các giải đấu trong nước, Mỹ Dung cũng đã giành được rất nhiều các giải thưởng, các thành tích đáng kể. Nhưng nền tảng thể lực thì Mỹ Dung của Thanh Hóa sẽ có nền tảng thể dục lực tốt hơn, sức bền, sự dẻo dai. Ở tuổi trẻ, lứa đang sung sức, thì Lê Thị Mỹ Dung có thể đánh bại người đàn chị của mình với kinh nghiệm thi đấu. Pha bó hầu rồi, trọng tài không tin mắt này, thì
Phương đánh. Trọng tài đã lấp bó hồng rất rõ ràng. Hà Phương rất khôn ngoan, khi trọng tài ngó thì Hà Phương đã buông tay. Những động tác bó cổ phải lồng tay qua nách, nổi hai chân theo luật dân tộc, nhưng Hà Phương đã ngoài giới rồi. Tình huống vừa rồi thì rất đáng tiếc cho Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa, đã đánh nổi hai chân của Hà Phương rồi, nhưng Hà Phương đã ra ngoài giới. Trọng tài đã ra hiệu là Hà Phương đã ngoài giới. Trận đấu đang ở thế bế tắc, cả hai đội chúng ta. Như vậy là thời gian thi đấu của hiệp 1 đã kết thúc. Hai nữ đội chúng ta tạm nghỉ. Thời gian nghỉ là 30 giây. Đây là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Thanh Hóa. Với quý vị và các bạn tạm nghỉ trong 30 giây. Các bạn like, share video để mọi người, nhiều người cùng được xem. Và nếu thấy hay và hữu ích thì các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ 24 giờ Sport như đồng hành cùng 24 giờ Sport trong các chặng đường tới đây. Xin chân thành cảm ơn quý chị và các bạn. Năm 2024 này thì quy mô của đại dân tộc đã được nâng cao rất nhiều, đã được mở rộng lên, tầm cỡ hơn rất nhiều. Số lượng vận viên cũng như cơ cấu giải thưởng đã tăng đáng kể so với lần đầu tiên, lần thứ 3 ở năm 2024 này. Vậy là hiệp thi đấu thứ 2 đã bắt đầu. Chúng ta nhìn thấy hình ảnh trong tay thảm của trận đấu này là một cựu danh đô, cựu lão đô rất nổi tiếng trong làng vật của chúng ta. Đó là lão đô danh đô Phí Hữu Tình, của một người con của đất xứ Đoài. Tuy đã có tuổi rồi nhưng lão đô Phí Hữu Tình vẫn còn tham gia các phong trào trong cơ cấu ban tổ chức hoặc trọng tài. Như chúng ta đã biết thì danh đô Phí Hữu Tình của chúng ta là một trong không nhiều các đô vật nam của Việt Nam đã được tham gia một kỳ Olympic. Danh đô Phí Hữu Tình chúng ta đã tham gia kỳ Olympic tại Moscow năm 1980. Và cho đến tận ngày nay thì như vậy là không được, đã bị mắc áo. Và đánh không may thì áo đã bị mắc ở trong tay. Xíp chút nữa thì đã xảy ra chuyện nếu như trọng tài không dừng tay kịp thời. Rất khó để lựa chọn các, có thể giống như các đồ vật nam, các đồ vật nữ ở trong thi đấu vật dân tộc vẫn phải mặc những trang phục thi đấu vật chuyên nghiệp trong đấu vật tự do mà các em tập luyện và thi đấu. Và theo chủ trương của Liên đoàn vật Việt Nam 2025, liên đoàn sẽ trình tổng cục thể dục thể thao là sẽ đưa giải đấu vật dân tộc nữ vào hệ thống thi đấu của liên đoàn cũng giống như các giải vật dân tộc nam, bởi vì bây giờ nam nữ là bình đẳng. Qua một số phát biểu của đồng chí Lý Duy Thanh,
đoàn vật Việt Nam đã tâm sự với chúng tôi thì mong muốn của Liên đoàn vật Việt Nam là sẽ trình bày với trình người tổng cục thể dục thể thao ở 2025 sẽ có giải đấu vật dân tộc nữ đồng hành cùng với các giải đấu vật dân tộc nam đang diễn ra những năm vừa qua. Đây là một tin rất vui với các tín đồ, các người yêu mến bộ môn đấu vật, đặc biệt là vật nữ của chúng ta. Sự phát triển đáng kể và nâng tầm bộ môn đấu vật dân tộc của chúng ta lên một tầm cao mới. Cả Phương đang một đòn sốc. Các lý như thế này thì rất khó để các đồ có thể ra được những đòn đánh đều khống chế chân của nhau, và quá 20 giây thì các trọng tài sẽ dừng cho các đồ chúng ta thi đấu ở tư thế đứng, rất mất thời gian. Ở những tư thế như thế này thì không bao giờ đồ nào có thể thực hiện được những đòn đánh. Hai đồ đều khống chế chân của nhau. Đây là một trận đấu giữa hai thế hệ. Người đàn chị là Hà Phương của Phú Thọ và người đàn em là Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa, một nữ đô trẻ tài năng, kỹ thuật và tràn trề sức lực. Hà Phương thì đã có tuổi, hết phong độ, hết thời đỉnh cao và đã không còn tập luyện chuyên nghiệp nên nền tảng thể lực chắc chắn là không thể so được với Lê Thị Mỹ Dung Thanh Hóa rồi. Với đẳng cấp kinh nghiệm, kỹ thuật, liệu Hà Phương có thể thể hiện chứng minh được cái hay cái đẹp của vật dân tộc, đấu vật dân tộc của chúng ta mà cha ông chúng ta đã để lại hay không? Trong thi đấu vật dân tộc thì không những chỉ dùng lực mà phải dùng trí. Đấy là một góc độ nào đó xứng với nền tảng thể lực mà nhìn thấy 10 người là Hà Phương. Chúng ta không thể càng thi đấu lâu trên thảm đấu thì Hà Phương càng chịu những sức ép, chịu những thiệt thòi, bởi vì nền tảng thể lực của Hà Phương không thể duy trì lâu, không thể so được với một nữ đô trẻ đang ở tuổi 20 như Lê Thị Mỹ Dung Thanh Hóa ở trận đối đầu này. Và đặc biệt là tiết lộ một bí mật nữa của Hà Phương cho quý vị các bạn là Hà Phương đã có sinh được 3 cháu. Một nữ đô vật đã có 3 con, qua rồi thời đỉnh cao nghỉ tập thi đấu, thì liệu theo quý vị các bạn với đẳng cấp cỡ nào thì cũng rất khó. Đấy theo suy nghĩ chủ quan của chúng tôi, cá nhân của 24Sport là như vậy. Còn trong thi đấu thể thao thì không có gì có thể nói trước được quý vị các bạn, có gì nói trước được. Chúng ta cần rất nhiều yếu tố, và đặc biệt là trong đấu vật thì yếu tố thể lực là đầu tiên, và sau sẽ đến các yếu tố khác, trong đó có cả may mắn. Trong mỗi môn đấu thể thao, thi đấu thể thao thì đều có điều bất ngờ. Như là vận động viên Nguyễn Thị Lụa cũng đã được huy chương bạc, và có 2 vận động viên Nguyễn Thị Hằng và Nguyễn Thị Lụa đã tham kỳ 2 kỳ Olympic tại Brazil và London. Thì phải nói rằng với chị em phụ nữ của chúng ta phải nói là vừa đẹp vừa xinh, và phải nói là rất chiều rộng. Chúng ta đang chờ đợi thi đấu các hoàng tử sinh con phải nói là cho gia đình rất là khéo. Trong 4 phút. Người bé như tôi mà sinh 4 người con phải nói là rất tuyệt vời. Và nếu như căn cứ theo biên bản không đồ nào bị nhắc nhở, chúng ta thấy rằng là chị em phụ nữ Việt Nam chúng ta đúng là con đấu và mà chắc là không phân thắng bại, cuối cùng hoàn kết cân. Đồ nào có trọng lượng nhẹ hơn thì hơn, đồ đó sẽ giành thắng lợi. Đấy là không bị nhắc nhở ở hiệp thi đấu thứ 3 hiệp phụ này. 2 vận động viên chuẩn bị, trọng tài chuẩn bị, hiệp phụ bắt đầu. Vậy là hiệp phụ bắt đầu rồi.
bốc một sang sau, làm gì được công. Rất nhanh. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Sức khỏe của tuổi trẻ và thể lực, một pha bốc một và sang sau thực hiện một pha đánh chân rất nhanh. Như vậy là Mỹ Dung đã rất nhanh bốc nổi Hà Phương của Phúc Thọ lên, nổi hai chân lên khỏi mặt hàm. Như vậy là hiệp thiếu thứ 3 thì Lê Thị Mỹ Dung trong Phúc Thọ Thanh Hóa đã giành thắng lợi trước Nguyễn Hà Phương của Phúc Thọ trong phục xanh. Chúc mừng những đôi trẻ đến từ xứ Thanh, Lê Thị Mỹ Dung. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay và hữu ích, quý vị các bạn hãy đăng ký kênh để đồng hành, ủng hộ và đồng hành cùng 24 giờ Sport. Xin cảm ơn. Chào tạm biệt quý vị và các bạn.